Nay mình sẽ hướng dẫn các bạn nhân giống cây hoàng dương chuỗi ngọc, cây lan hoàng dương chuỗi ngọc hoa vàng. Đây là cái cây mà mình đã nhân giống từ nhà mình. Trước đây mình chỉ có một cây thôi, bây giờ mình có 5-6 cây. Và cái thứ hai đó là cây cúc tần cây này là cây chuỗi, cái lan nút áo. Các bạn hỏi là người ta còn gọi là cây chuỗi nút áo đấy, chuỗi nút áo. Cái thứ ba là cây cúc tần Ấn Độ. Ba cái loại cây này thì đều là những thứ cây treo ở ban công rất là đẹp. Trước hết thì bây giờ mình sẽ cùng các bạn chuẩn bị đất để trồng cây. Các bạn có thể là cho đất vào các cái chậu nhỏ này để mình sẽ treo ở ban công hoặc treo cho nó rủ xuống. Đất thì mình sẽ mua sẵn trong các cái bao và mình cho vào các cái chậu, nhưng các bạn nhớ đừng cho đầy nhé, cho vơi vơi thôi. Khi mình trồng xong thì mình cho đất tiếp. Rồi các cái nhánh cây cúc tần Ấn Độ thì mình cả cây lan cúc áo cũng như cây hoàng dương chuỗi ngọc thì mình sẽ cắt nhỏ ra, mỗi đoạn dài khoảng độ 20 cm. Đó, mình sẽ cắt từ cái cây mà mình trồng trước đây ra, mình cắt ra những cái khúc dài, sau đó mình cắt. Và các bạn để ý kỹ là mình sẽ cắt sát với các cái mắt, sát với các cái mắt của cây, vì mỗi một cái mắt đấy khi mình cắm xuống đất thì nó sẽ mọc rễ. Đấy, các bạn cắt khoảng độ dài khoảng độ 20 đến 25 cm. Mình đang tiến hành cắt các cái đoạn của cái cây cành cúc tần Ấn Độ trước. Mình trồng cúc tần Ấn Độ trước nha các bạn. Đó, bây giờ mình đã cắt xong thì mình tiến hành trồng. Các bạn thấy khi mình đặt từng cái nhánh xuống thì mình nhớ mình lấp đất vào cái mắt đầu tiên, cái mắt mà giáp đất đó mình lấp kín đất lên trên. Ở mỗi cái chậu nhỏ như thế này thì các bạn có thể trồng 7 cây, 9 cây, 12 cây là vừa. Thì tùy theo thôi, nếu mà mức độ mình trồng dày thì mai mốt cây nó phát triển thì nó sẽ nhiều nhánh rủ xuống hơn. Đây là cái cách để nhân giống rất là tốt. Thì lúc đầu bạn có thể mua ở ngoài tiệm một cái chậu thôi, bạn về bạn nhân giống ra thì bạn sẽ có rất là nhiều chậu để mà treo. Và ban công mình cũng tiết kiệm được rất là nhiều tiền. Đó, khi trồng xong thì các bạn nhớ bỏ đất lên trên và ấn chặt xuống nha. Các bạn cứ như vậy lần lượt với các chậu còn lại. Hôm nay mình sẽ trồng tất cả là 5 chậu cúc tần Ấn Độ, 5 chậu lan nút áo, hay còn gọi là chuỗi nút áo, và 2 chậu mình trồng 2 chậu trầu bà, và 1 chậu là cây hoàng dương chuỗi ngọc, cây lan hoàng dương chuỗi ngọc. Các bạn nhớ để ý là cắm cái đầu già của cây xuống nhé, chứ đừng cắm đầu non. Đó, để ý kỹ, cắm vào cái mắt đầu tiên. Khi mình cắm xuống đất thì cái mắt đó phải nằm dưới của đất. Đó, để mình nấp đất lên. Và từ những cái mắt đó là sẽ mọc rễ cây. Và mình đã trồng xong được 5 chậu cúc tần Ấn Độ. Bây giờ mình tiến hành trồng cái cây chuỗi nút áo. Đó, mình cũng tiến hành tương tự như trồng cây cúc tần Ấn Độ như các bạn. Tiến hành tương tự như vậy luôn. Và đối với cái cây mà cây gọi là cây chuỗi nút áo hay là chuỗi cúc áo đó, thì hay là gọi là cây lan chuỗi cúc áo, cây lan hạt ngọc, thì mình có thể các bạn có thể cắt dài hơn một chút, có thể 30 cm cũng được, tùy, hoặc 25 cm. Nếu các bạn muốn nó phát triển nhanh á, thì các bạn có thể đẩy dài hơn. Và các bạn cũng cắm cái mắt đầu tiên sâu xuống dưới đất đấy. Và sau đó thì các bạn tiến hành lấp đất lên trên. Đó, sau các bạn nhớ ấn nha, cho đất nó chắc vào.
Tương tự như vậy mình cũng trồng các chậu còn lại của cây cúc áo. Và bây giờ là đến cây lan hoàng dương chuỗi ngọc, thì cái này mình chỉ có mấy nhánh thôi, và mình cũng trồng tương tự như trồng cây cúc tần Ấn Độ và cây cúc áo, mình cũng trồng tương tự như vậy. Mình trồng cây hoàng dương chuỗi ngọc này vào một cây chậu to luôn. Đó, như thế là mình đã trồng xong được 5 chậu cúc tần Ấn Độ, 5 chậu nút áo, hay là gọi là lan cúc lan nút áo đấy, và 2 chậu trầu bà và một chậu lan hoàng dương chuỗi ngọc mình trồng vào chậu to. Và thì trong tất cả mấy cái loại cây này thì cái cây lan hoàng dương chuỗi ngọc là cái cây mà nó khó ra rễ nhất, do vậy mình sẽ phải chăm sóc kỹ hơn và đòi hỏi phải có kích rễ nhiều hơn. Thì sau đây là mình khi mình trồng xong xuôi hết thì mình bắt đầu tiến hành tưới nước cho các cái chậu mình vừa mới trồng xong. Các bạn nhớ là mình tưới nước rất là kỹ nha, tưới đẫm nước luôn. Tưới đẫm nước luôn. Ngay lần đầu tiên mình tưới thật đẫm nước. Và khi mà tưới nước xong thì mình chuẩn bị pha một ít nước, một cái ít thuốc kích rễ để mình tưới lại cho các cái chậu cây này. Thì thông thường thì mình hay sử dụng cái kích rễ là cái loại mà cái loại N3M ấy các bạn. Đây cái lọ đây là mình chỉ cho các bạn xem. Đó, đây cái này là mình đã tưới đẫm hết này, các bạn thấy chưa? Tưới đẫm hết tất cả các cái chậu. Đó, ngay lần đầu tiên là phải tưới rất đẫm các chậu. Và sau đó là mình tiến hành sử dụng kích rễ cho. Đấy thì mình thường sử dụng cái loại N3M này các bạn nhé. Mình thấy cái loại này dùng rất là tốt. Đó, các bạn có thể mua chai nhỏ, nên mình mua sẵn tại chai to vì vườn mình rộng. Và mình tiến hành pha nước. Thì đối với các bạn có thể pha nửa xô nước, cái này thì có bằng này chậu thôi, thì mình chỉ pha khoảng độ 1/3 xô nước là được. Thì 1/3 xô nước thì mình pha khoảng độ 2 muỗng, 2 cái muỗng của cái N3M này. Đây là mình đã pha xong, các bạn thấy nước nó có màu xanh đó, nó có màu xanh các bạn thấy không? Đây mình pha khoảng độ chưa đến 1/3 của cái xô này thôi. Cái xô này mình phải là 20 lít đấy. Đó, mình sao thì mình ước chừng thôi, mình tưới bằng này chậu thì mình pha bằng đấy. Sau đó mình tiến hành tưới cho từng chậu luôn, tưới đẫm luôn. Mình tưới đẫm nước cho từng chậu cây. Cứ khoảng độ 3 ngày các bạn phải tưới nước, tưới kích rễ một lần. Thì trong tất cả các 4 cái loại cây này mà mình thấy là cái cây cúc tần Ấn Độ với cái cây lan nút áo và cái cây trầu bà thì mọc rất là nhanh, nhưng mà riêng cái cây lan hoàng dương chuỗi ngọc này á, thì ra rễ chậm hơn và cái tỷ lệ mà ra rễ nó thấp hơn các cây khác. Đó, thì khi tưới nước xong xuôi hết thì các bạn có thể di chuyển đến cái chỗ mà mát, chỗ râm mát không có ánh nắng, và mình tưới nước hàng ngày cho cây. Và mình chờ đợi sau khoảng độ 2 tuần thì cây bắt đầu là mọc rễ. Đó, cũng có thể mọc sớm hơn, khoảng 2-3 tuần thì các bạn chờ đó, mình sẽ cho các bạn thấy cái kết quả sau 2 tuần đến 3 tuần. Các bạn nhớ coi video tiếp theo của mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi.